Anh em đang xem gà que vậy á. Gà này bữa có con dâu trưng bày lên nhiều năm phải chia chút hột bắt ra thì chơi liền ha. Rồi nhấp giò mấy giò tay lắm em nè, cái mít còn đã cắt ha, làm nó mới mẻ em. Chưng dần điểm xanh nè, xanh điểm á, cá bắt cửa sâu, có cái thật này cửa. Rồi gà que cắt chạng 3 kg rồi, tay dày kính nè, kính sừng lớn nha. Móc được liền tránh né sò đá trồng xiết á, có nắp đủ hay đang tham khảo này cứ alo lại nè. Chào lắm á, cảm ơn xem bài á.